Mọi người có nghe tiếng vé không? Vé trong đây. Vé trong hốc này. Mày nhỏ nhỏ mà nó gáy dữ lắm. Ok. Mày với lửa mọi người, với lửa. Không. Đúng rồi, với cầu lửa. Ủa. Nó không có chỗ trú á, hết kia rồi. Này hồi nhỏ hay bắt vé này nè, về nuôi cho nó gáy hoặc là về đá. Nhớ lại tuổi thơ. Con vé này cũng dạng ghê, rồi chui hốc rồi, một tí nữa nó gáy lại rồi.